Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Không biết mọi người nghe rõ không? Tại mình đang ở trong cái máy. Người ta trồng cây để mà cho mấy con bò trong trang trại sữa của người ta ăn. Nhưng mà vì nó đẹp, thành ra là cho khách du lịch tham quan tự do luôn. Wow. Thực ra công đoạn quan trọng nhất không phải là nướng gà mà là chăm thay. Nếu mà sơ suất một cái là nhịn ăn. Rồi, cảm ơn Tuấn nhá. Cảm ơn bác. Rồi, cảm ơn mọi người nhiều. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Không biết mọi người nghe rõ không? Tại mình đang ở trong cái máy này gọi là máy cắt ngô ha. Dạ. Máy thu hoạch ngô cho nên nó hơi ồn. Phía bên cạnh mình là anh Tuấn. Anh Tuấn lớn hơn Khoai 1 tuổi và hôm nay Khoai đang ở Nghĩa Đàn, Nghệ An. Anh Tuấn là người ở đây. Và hôm nay anh Tuấn sẽ dẫn Khoai đi tham quan rất là nhiều nơi ở đây. Bây giờ thì Khoai và anh Tuấn đang ngồi trên một cái chiếc máy thu hoạch ngô. Mọi người có thể nhìn ở dưới nè. Đây là ở phía dưới chân, còn đây mình đang ở trên cái buồng lái. Có thể thấy là mấy em ngô bị cắt vô trong và sẽ bị xay nhuyễn ra. Và thổi ra phía sau, ở phía sau có một cái chiếc xe tải đi theo để hứng các cái ngô đã được xay ra. Ngô này là mình dùng để làm thức ăn cho bò đúng không anh Tuấn? Đúng rồi, ngô này về xay qua quá trình lên men ủ chua và là thành một thành phần của thức ăn cho bò đấy. Dạ, đó. Cây ngô này sẽ được xay nhuyễn luôn mọi người. Trái này, rồi thân cây, lá này, bông này, tất cả sẽ được xay nhuyễn ra rồi trộn với lại những cái loại cỏ và những cái thức ăn khác nữa để cho bò ăn. Đây là một trong những cái cánh đồng ngô rất là lớn, mọi người nhìn nè, bao la bạt ngàn luôn. Ngô ở đây mọi người sẽ để ý là người ta cũng trồng theo hàng nè, rất là ngay hàng thẳng lối. Cách hàng 7-6 cm. Đây là một trong những cái nơi hiếm hoi ở Việt Nam mình mà làm nông nghiệp theo kiểu hiện đại mọi người. Mọi thứ đều được cơ giới hóa và được làm bằng máy móc, thiết bị cơ giới từ lúc mà gieo trồng cho tới khi tưới hoặc là thu hoạch luôn. Bây giờ thì anh Tuấn tan ca làm việc rồi. Hai anh em sẽ đi tham quan một vòng khu này. Lát nữa Khoai sẽ chạy tới một cái cánh đồng hoa hướng dương rất là đẹp. Chắc chắn mọi người sẽ rất là bất ngờ tại hoa hướng dương này cũng trồng cho bò ăn luôn mọi người ơi. Nhưng mà đẹp lắm. Mọi người sẽ thấy ở đây có một cái bãi xe dành cho khách du lịch. Nhưng mà vì anh Tuấn là người làm ở đây cho nên là mình sẽ được đặt cách đi thẳng vô trong cánh đồng hoa hướng dương luôn. Cái này phải có nắng thì nó sẽ đẹp hơn ha. Còn nắng đẹp hơn đấy, còn đường này rồi. Nhưng mà đường nhỏ quá. Đúng là cái bông này nó đang cao hơn mình ha. Mình nhìn thấy không đã. Đường dây có lẽ quay đẹp hơn đấy. Đấy đoạn này chỗ này đấy, chỗ này nhìn là được nhất này. Nhưng bông dưa nó chưa to. Đẹp. Đúng rồi. Hoa vẫn chưa nở nhiều ha anh Tuấn. Không, hôm nay nó chưa nở rộ đó. Đúng rồi. Nhưng cái chỗ này là nó chưa nở này. Đấy. Nó vẫn còn nụ. Đúng rồi. Mà cái này nó lở lâu lắm, cái này lúc nào nó kết bóng ấy, tức là những cái này nó sẽ to ra trái luôn. Đấy, nó ra hạt đấy. Đúng rồi. Đấy, nên đừng lâu lắm. Không thoải mái thời gian mà. Khi nào mà nó đầy hạt rồi mình mới bắt đầu cắt cho bò ăn. Lúc nào hoa nó cụp xuống. Nó tàn luôn. Cái cành này không còn vàng. Dạ. Chỉ còn màu đen nên mình cắt cho bò. Lúc đấy cái hạt nó có tính bột với là nó có dầu. Đúng rồi. Omega. Đúng rồi, là mình bắt đầu đến cái giai đoạn mình phải thu hoạch. Dạ. Đấy. Lại bọn anh lại phải đi cắt. Lại dùng cái máy lúc nãy để cắt. Đúng rồi. Đấy. Đây có một con ong đen hút mật này mọi người. Hoa này thì mới bắt đầu nở thôi. Hồi nãy Khoai cũng có chia sẻ mọi người là gọi là bông hướng dương nhìn đẹp chứ thiệt ra là để trồng cho mấy con bò ăn đó mọi người. Và bò mà chăn nuôi thì thường nếu mà cần bổ sung thêm omega hoặc là những chất dinh dưỡng thì người ta thường hay cho ăn cái hoa hướng dương. Tại vì trong hoa hướng dương nó có là nguồn omega và dầu tự nhiên. Phía bên đây nó nở nhiều hơn này. Ở đây có mấy cô gái đang chụp hình selfie.
Nơi nào đẹp, nơi nào nở thấp, nơi nào nở nhiều thì nơi đấy sẽ chụp ảnh nhiều. Đấy, nhìn thế này đẹp lắm đúng không? Rồi. Ôi, có người nào Bẻ bông hả? Không. À, ai vẽ? Ai vẽ cái mặt nè? sao lại có bóng quay ngược, bóng quay xuôi thế này nhỉ? Chắc là do mặt trời không đủ sáng á. Đây, bông này lại quay vào bên này. Thường nó chỉ hướng lên một hướng đúng không? Mọi người nhìn thấy ở đây người ta kêu là hoa hướng dương sẽ hướng về phía mặt trời đúng không? Nhưng mấy mẹ này thì hướng về đây, còn bà này bà chơi bà hướng về bên kia một mình bả. Rồi mấy bà bên đây lại hướng ngược lại. Tại chắc là do một phần là do mặt trời không có nắng mọi người ơi. Trời nó cứ âm u, thành ra là mấy bông hướng dương này nó cũng không có biết hướng nào để mà nó quay cho chính xác. Thường người ở đây nhìn mấy cái bông này thấy cũng bình thường đúng không anh Tuấn? Em thì bình thường. mình déo nó lên, bây giờ mình thấy nó lên mình thấy bình thường. Ở ngoài này nhưng mà Khoai nghe có giọng miền Nam nhiều lắm nha mọi người. Mấy bạn bên kia là người miền Nam. Tính ra là người miền Nam ra tới tận đây cũng xa xôi nha. Tuốt ở ngoài Nghệ An. Nếu mà ở đây mà người ta làm thêm một cái thang hoặc một cái ghế cao cao á, để mà mình có thể leo lên mình nhìn ngắm nguyên cánh đồng nó sẽ đẹp hơn. Nãy Khoai có bay cái flycam lên cho mọi người nhìn thấy, mọi người sẽ thấy cái chữ TH True Mill. Thì rõ ràng đây là cái trang trại, cái chỗ mà TH True Mill người ta trồng cây để mà cho mấy con bò trong trang trại sữa của người ta ăn. Nhưng mà vì nó đẹp, thành ra là cho khách du lịch tham quan tự do luôn. Trong đây thì mọi người sẽ không cần phải mua vé, chỉ cần gửi xe phía trước thôi, xong rồi đi bộ vô đây tham quan. Hàng năm thì Khoai thấy tỉnh Nghệ An còn kết hợp để mà quảng bá du lịch bằng cái hình ảnh hoa hướng dương này nữa. Nhưng mà năm nay thì không có làm cái lễ hội hoa hướng dương vì chắc là do ảnh hưởng một phần nào đó của dịch Covid. Cho nên cũng hơi buồn ha. Hy vọng là năm sau mọi thứ trở lại bình thường để mà có cái lễ hội hoa hướng dương để mọi người có thể đến đây du lịch tham quan. Mọi người sẽ thấy xung quanh đây người ta trồng ổi rất là nhiều. Mấy cái bọc màu trắng trắng là người ta đang bọc trái ổi lại để cho nó đừng có bị sâu và dòi á. Phía bên kia là hồ sông Sào. Và bây giờ thì anh Tuấn đang chở Khoai đi ra hồ sông Sào để mà mua cá. Người ta đánh cá được ở trên hồ á. Bây giờ là khoảng tầm 1 giờ 1 rưỡi chiều. Thì cá người ta sẽ đánh bắt về và mình sẽ mua về nướng, nấu cái gì đó ăn. Bây giờ mình đã tới chỗ để mà hỏi mua cá. Một cái bến tàu nhỏ nhỏ. Tháng ban. Bây giờ thì cá chưa có về mọi người, cho nên sẽ ngồi võng để mà chờ mấy cái xuồng nhỏ nhỏ người ta bắt cá trên hồ về, xong rồi mình sẽ coi hôm nay có cái gì mình sẽ mua. Tình hình là mấy anh em sẽ muốn là ăn cá nướng, cho nên sẽ kiếm cá nào hợp với lại món nướng. Hy vọng là sẽ có được nhiều loại cá ngon ngày hôm nay. Ở đằng kia Khoai đang thấy có một chiếc tàu nhỏ, chiếc ghe nhỏ đang chạy về. Ở đây Khoai thấy có nhiều cô chú cũng đang đứng đợi cá để mà mua, cũng như là một số thương lái người ta cũng đứng chờ trên bờ luôn. Nghe tiếng cá dại đạch đạch ở trong luôn. Hay là có cá nào nướng được không anh? Có rô rồi. Vẫn là cá trôi hả? Còn túi đồ không ấy? Cá chứ vô rồi hay. Còn bê con. Cá trôi trắng. Không thôi. Cá trôi này thì nãy nó là hấp thôi hả? Tại vì nó nhiều xương hả? Giờ sao ta? Không biết. Thì con chém nó đó. Gãy ra chứ không? Không, tìm một con trôi trắng to đưa về đài hay? Dạ. Cũng được. Cá này là cá trôi mọi người, người ta đánh bắt ở trên cái hồ sông Sào này. Toàn cá trôi thôi. Cá bự này khoảng bao nhiêu 1 ký à? Bao nhiêu tiền 1 ký? Đấy, bàn này 30. 30.000 1 ký.
2,5 cân, 30.000 một ký, phải không? 40.000 chứ. 40.000 hả? À 30.000 là cho giá lái đúng không? 40.000 một ký, 2,5 cân. Tiếc rằng mình đi lại không có cá, chỉ cả ngoài cả thôi. Dạ. Có một chút tiếc nuối là ngày hôm nay chỉ có mỗi cá trôi. Nhưng mà mấy chị kêu là cá trôi nướng cũng ngon lắm, không thua gì mấy cá kia đâu. Nên thôi mua luôn. Ra ổi hả? Ổi gần nhà mà đúng không anh? Đấy, ngay đây luôn. Thì mình ra ổi em hái luôn. Dạ. Rồi, mình đã về tới nhà. Trời ơi. Đây, đợi cho ông. Ôi. Cái gì mà vui vậy? Nè đứng im. Đứng im. Nó giống như nó bị tăng động á. Đây là vườn ổi nhà anh Tuấn. Giờ mình sẽ lựa mấy trái chín. Còn nhỏ quá. Cái này anh trồng được bao nhiêu năm rồi? Cái này mới có 1 năm. 1 năm là đã ra trái rồi. Mấy cái ổi này mau ra quá. Cũng Cắt được. thôi. Ngô mình trồng bên kia, bắp mình trồng bên kia là để ăn đúng không? Đúng rồi, của nhà mình. Của nhà mình ra đấy. Ổi này bọc lại là để cho tránh mấy con ruồi vàng nó để dòi vào trong á. Với lại bọc như vậy xong rồi khi mà mọi người cắt cái trái này ra thì để nguyên cái bọc đó để mình vận chuyển được luôn. Ở Nghĩa Đàn, Nghệ An á mọi người thì nổi tiếng nhất là ổi này. Xong rồi có cam, quýt, bưởi. Ôi em thấy được rồi đó anh Tuấn ơi. Nguyên một bọc lớn rồi. Cứ đi bứt cho thoải mái, mọi người ăn thoải mái mà. Có phải đi mua đâu. Đẹp chưa? Wow. Thì trắng luôn đấy. Dạ. Cái này ngọt lắm luôn á. Bao này chữa ông vừa đấy. Nó bị tét cái bao ra luôn rồi. Wow. Thử xem. Ăn luôn ha. Ngọt. Ổi rất là giòn và ngọt. Hôm nay đi làm học sư cho trải nghiệm nhỉ. Thì đó là ăn ổi mà vừa mới hái cây xuống vậy là ngon nhất mọi người. Nó ngọt. Với lại trái cây mà mình mua ngoài chợ thì thường đã bị bỏ qua 1-2 ngày vận chuyển, thành ra nó sẽ không ngon và ngọt giống như trái cây vừa mới hái trên cây. Ở đây còn có nguyên một cái dãy trồng bắp. Mình là một đứa rất thích ăn bắp luôn, cho nên là luộc được hả anh Tuấn? Yeah, tối nay mình lại có món bắp luộc ăn. Mọi người sẽ thấy là mấy cái ổi bên đây còn nhỏ này, cho nên chờ cái lúc mà ổi lớn lên thì bà con sẽ trồng mấy cái hàng bắp, hàng ngô để xen canh vô. Nãy giờ là hái được 6-7 kg ổi rồi mọi người. Chiều nay thì có mấy anh em tập trung lại để ăn gà nướng với lại cá nướng, cho nên là hái ổi với lại hái bắp vô để nướng chung. Rồi nhiệm vụ là ngồi xếp nhá. Mình sẽ bảo chuẩn bị bỏ máy quay mà xếp nhá. Bắp này là bắp đỏ giống như cái đợt mà Khoai đi Đắk Lắk á. Rồi, đủ đồ ăn chiều nay. Để làm gà nữa. Nhiều á. Được rồi. Được, chiều nay là Nặng chứ. nặng cái chứ bộ. Hình như là hơi nhiều ổi đúng không cô? Hả? Hơi nhiều chứ. Không biết ăn có hết không nữa. Tại vì hồi nãy hái Anh bị... Huyền nó bò lên xe mà anh. Đấy, bây giờ mình đổ nó ra thì nhìn mới hấp dẫn nè. Nãy nó trong mấy cái bọc nhìn trắng trắng không hấp dẫn bằng. Tất cả rồi ra con ổi em con ổi. Đây có mấy trái này 9 cây nè. Mấy trái 9 cây này rất là ngọt luôn á. Đây là con trai của anh Tuấn. Đây rửa tí. Dạ.
Ê, cặp cái ổi kia luôn kìa, chưa rửa. Bắt con nuôi béo à. Cô sẽ dùng cái bắp để nhử tụi nó ra, xong rồi chú sẽ bắt một con. Đâu rồi chú đâu? Bắt con mông được. Bắt con băng béo béo luôn á. Bắt con mông to béo béo á. Chùm một cấu. Người cái cấu đi đừng để đứa nhau ăn. Một cấu đi, Dạ. cấu đừng để đứa nhau ăn. Xin chào. Nãy con với anh Tuấn tính hái, nhưng mà anh Tuấn kêu thôi để cô hái cho đúng ý. Tại vườn rau này cô trồng. Rau thì ăn yên tâm rồi. Dạ. Không có một cái mùi vị thuốc thiệt chứ. Ngắt cái đọt để phá đấy. Đây là xà lách nè. Salad. Này là quanh năm là cô trồng luôn ha. Nó hết là mình lại trồng tiếp đợt mới. Là đông mới dưa phá cái lượt ní là trong lượt khác, trong mới. Dạ. Trong mới lượt ní ăn ra đây. Mình ăn cái đọt trên thôi. Nhà có vườn rau về tiện ha. Nhà có đủ rau, có gà, có đầy đủ hết rồi. Chắc là lâu lâu mới đi chợ một lần. Thì khi đi chơi lắm. Dạ. Ăn nó còn có Quê con cũng vậy, cứ rau ở ngoài vườn, gà rồi cá xung quanh nhà, xong rồi cái cả tuần lễ 10 bữa mới đi chợ một lần. Cá có áo. Dạ. Chứ đấy nó có áo. Ở đây là mình phải ra. Đây nó phải ra chợ. Còn ngại ông mình đủ không yên. Chắc là Có hôm cái ông trên kia bên tre đâu anh chị. Con quê Bến Tre này. Thì có ông trên Có nghĩa là cái vùng này của mình là cũng nhiều người từ nhiều tỉnh khác nhau tới. Nhiều lắm, nhiều người góp mà. Dạ. Có ông người trên cái Bến Tre nhưng mà ông mất rồi. Dạ rau đó chắc là đủ rồi á. Con thấy nhiều á. Tính ra cô trồng rau hay nha, không phân thuốc mà lại không bị sâu. Làm sao để mà nó không sâu vậy cô? Mình Sâu là bắt, ra bắt, sáng mai này ra bắt. là sáng sớm hoặc tối tối mình lấy đèn mình rọi mình đi bắt. Dạ, vậy là cũng phải chịu khó nha. Chịu khổ sự mái dây sừng ra. Cái từ ngọt. Cái là cây su hào, còn đây là cây bông cải nè. Súp lơ. Súp lơ là cái bông cải á. Dạ, còn kia là bắp cải để mà muối dưa. À, chú vừa mới nhổ lông xong con gà. con ấy gầy. Con này gầy hả? Nhưng mà hồi nãy nhìn lông nó xù lên, nhìn tưởng là nó béo. Nhìn anh luôn ấy chứ phải không? Dạ. Hôm nay mần 2 con gà mọi người ơi. Một con cá nặng 2 kg mấy 3 kg. Cá này chắc là nhiều xương đúng không cô? Nhiều lắm. Hồi nãy nhiều xương mua cái cá rô á. Nãy con cũng ráng kiếm cá rô phi hoặc cá khác mà đó cả nữa, cá rô phi nữa đó. mà cả cái xuồng người ta có loại cá này hả? Nên thôi không còn lựa chọn nào khác. Cá này cái vảy nó lớn quá hả cô? Không có cái đồ đánh vảy làm sao luôn á. Thấy cái dãy này nó bự hơn cái móng chân luôn á. Cô sẽ hái thêm mấy tép xả để lát mình vô mình hấp cá. Vì xả dùng để lót với nồi, cho nên mình sẽ đập nhiều xả một chút. Vẫn chưa hết đâu, vẫn còn xả. Đây là đầu hành đó mọi người. Trong cái cây hành này nè, cây hành này có cái đầu hành rất là bự. Vậy tính ra là món cá này cầu kỳ hơn món gà á. Đây là rau ngò ôm hay còn gọi là rau ngổ. Ở trong Nam mình thì rau ngổ là cái rau lớn lớn bự bự á, là dùng để ăn lẩu á. Còn đây là rau ngổ kiểu là rau ngò ôm để làm rau mùi. Sau khi mà cắt nhỏ mấy cái rau đó ra thì mình sẽ bỏ vào đây một xíu hạt nêm, lại là bột canh, gia vị quen thuộc. Mình có tiêu à? Dạ, có tiêu. Cái này là mình sẽ bỏ đường vô. Một xịt đường. Nghệ đúng không? Dạ, Nghệ là gia vị sẽ giúp cho cái màu của mình, cái màu món ăn hấp dẫn hơn nữa.
hành lá, ngò ôm, ngò gai, nghệ, tiêu, hạt nêm, nước mắm, đường, ớt. Mình sẽ lót sả ở phía dưới nồi để lát nữa mình thịt cá nó sẽ không bị cháy. Hành lá với lại rau ngổ, ngò ôm sẽ được phủ lên trên cùng. Nhiều vô ăn vậy luôn hả? À, cho nó béo. Này mình đang băm củ gừng ra. Gừng, sả, ớt là 3 loại rau ở trong vườn nhà luôn. Ở đây thì cô vừa mới rửa khoai lang xong. Lát nữa mình cũng sẽ nướng khoai lang chung với bắp. Mình sẽ bỏ sa tế vô trong đây. Trong đây có gừng, sả và ớt. Thêm một xíu hạt nêm. Trong sa tế thì nó có một xíu dầu á mọi người. Thì mình sẽ bỏ vô gà nướng thì gà nó sẽ đỡ bị khô. Vẫn thêm một xíu dầu. Điều đặc biệt là ở đây nãy giờ mình thấy không ướp đường. Nhưng mà lát nữa mình sẽ có một bí mật là mình sẽ quết màu điều. Thì ra trong sa tế người ta cũng có bỏ một xíu màu rồi đúng không? Dạ. Nướng cho nó đẹp đẹp. Giống như đang massage. Nhà mình nuôi gà nhiều như vậy chắc là gà là một trong những món thường xuyên ăn đúng không? Mọi người có nghe tiếng gì không? Tiếng mấy con heo được tắm á. Trời, nó đang chuẩn bị được cho ăn mọi người ơi. Giờ mọi người đã hiểu vì sao người ta hay nói là ăn như heo không? Tại vì mấy con heo nó ham ăn thiệt sự luôn á. Ôi cái này nướng đâu có con à. Cái lò nướng này chuyên nghiệp quá mọi người. Đây là cái lò mà mượn ở trên công ty của anh Tuấn. Tí nó chón rào rào đấy quét. Ê, đưa đây. Đây. Ngon thế. Giờ mình sẽ quét cái nước ướp lên trên da con gà để cho nó đừng có bị khô và nó sẽ thấm hơn. Nào ra Nghệ An mà có dịp ra Nghệ An mà rảnh cứ alo nhá. Dạ. Được đó. Đồ than vào đây, kéo lật cả gà ngoài đi không được. Rồi. Thực ra công đoạn quan trọng nhất không phải là nướng gà mà là chăm thây. Nếu mà sơ suất một cái là nhìn ăn. Nhìn mấy con gà này lại nhớ lúc đi Chiang Mai. Không biết mọi người còn nhớ cái tập đó không? Tập mà mình phải dậy thiệt sớm xong rồi mình mở hàng cho nguyên cái tiệm gà nướng á. Bây giờ thì mình sẽ cá, gọi là hấp, nhưng thực ra là mình sẽ nấu cho nó sôi lên giống như là vậy. Khoảng bao nhiêu phút thì cá chín? 20 phút thì anh. Ok, 20 phút anh sẽ quay lại. Còn rau này là rau bulu. Bulu hay là bulu? Bulu ạ. Bulu. Dạ. Ở trên đây thì người ta gọi cái rau này rau bulu mọi người ơi. Nhưng mà thiệt ra nó là rau tầm bóp á. Tầm bóp hoặc là một cái giống thù lù mà ăn lá. Mình phải luộc, xong rồi mình vắt bỏ cái nước đó đi. Xong rồi lát nữa mình sẽ xào với tỏi. Thì ăn nó mới ngon. Cười gì?
Giỏi, ăn cơm giỏi quá chừng. Ồ. Cười con. Mặt lúc nào cũng vui vẻ hết á. Cười coi. Cười con. Cười. Món gì vậy? À, củ dông. Lâu lắm rồi mới nhìn thấy luôn á. Củ dông này hồi xưa là anh cũng hay luộc lên ăn, nó sẽ hơi sơ sơ xíu đúng không? Dạ, đúng rồi. Nhưng mà nó ngọt lắm. Có. Nhà anh hồi xưa cũng có trồng mà bây giờ lâu lắm rồi không được ăn lại. Em trồng ít ngoài lúa. Khi mà luộc lên nó ra cái nước xanh lè hả? Nước xanh. Không được chúng ăn chén nè mong. Con được rồi, con được rồi, đưa lên đi. Chú chị tụi nó chúng chỗ lừa đồ, thám không á. Nó nắng nó linh như sân sẻ nữa. Con kia màu đen quá. Con kia là do quét mật ong mà bị lỡ tay mọi người, cho nên nó hơi đen hơn so với bình thường. Nhưng không sao cả. Con tí nữa bò lên mà nướng như thế thôi, mấy con ngố bò lên thôi, nó thẳng sang mất ngố khoái thôi. Hai con bé con gầy. Và có một con hơi cháy xém. Được á, ăn được hết á. Sao? Em rọc vào thôi. Dạ. Rồi hồi nữa bắt đầu mình xẻ sau nhé. Đang nóng lắm. Thoải mái ăn. Hai đấy. Chặt khỏe hơn. Đây là con gầy, con béo, đây con gầy. Không chia đôi ra. Con này vì nó mập quá mọi người, cho nên nó có mỡ, thành ra khi mình nướng á thì nó vẫn còn ẩm. Còn con kia nó ốm hơn. Sau khi xé gà xong thì đã bỏ lỡ mất màng xào rau với tỏi. Thơm quá. Đây con xôi rau gì đó. Ở đây chúng ta đang bắt đầu đề co và trang trí bằng mé rau ngò ôm. Không thèm gì này nữa. Cố lên, cố lên. Rồi, đẹp luôn. Đặt xuống đi. Con ơi, hấp dẫn hay. Nhìn hấp dẫn á. Nhìn là chuẩn rồi đó, quan trọng là giờ ăn nữa thôi. Ăn thì ngon được. Đẹp mắt, không biết khẩu vị nữa. Rồi, cái đi phải tưới lên đó. Đây là cả sông xào đây, anh em đi mua đây. Đây. Mọi người có vừa tới không? Dạ tới. Được rồi, em cứ đặt đây, rồi. Lúc mà ăn sẽ có sự điều chỉnh vị trí. Bác, bố nghĩ là đủ rồi, mình đâu khoảng 9 người đấy. Rồi, cảm ơn Tuấn nhá. Cảm ơn bác. Rồi, cảm ơn mọi người nhiều. Rồi, Tuấn đang làm cho Phương uống bữa cho nó say đất ngang nó được. Điều đi đường lúc đầu thôi chắc là Ngon đấy. Uống ngon lắm. Có cái vị chua chua ngọt ngọt của tấm này phải không? Chính xác. Em đi Hà Giang em cũng uống mấy lần. Hi, chào buổi sáng mọi người. Mình là Khoai và bây giờ là 13 độ C mọi người ơi. Ngoài này đang là mùa đông cho nên rất là lạnh. Mọi người sẽ nhìn thấy Khoai mặc một lớp áo này, 2, 3 lớp, 4 lớp áo. Và buổi sáng của Khoai ngày hôm nay là củ dông. Củ dông là một loại củ rất đặc biệt vì lâu lắm rồi Khoai mới được nhìn thấy, tầm khoảng 15 năm rồi đó. Lúc mà hồi nhỏ, lúc ở dưới quê thì nhà Khoai có trồng cái củ này. Xong rồi cái cây của nó sẽ giống như cây củ lùng hoặc giống như cây nghệ, cây dông vậy đó. Trong củ này còn hơi non mọi người ơi, chứ hồi xưa nhà Khoai mà trồng hả là nó già lắm, phải gọt vỏ với lấy tay bóc như vậy nên là nó sơ không à. Ăn thử nha. Vẫn là hương vị củ, bùi sơ sơ. Cái vị của nó sẽ là kiểu thanh thanh chứ nó không phải là nhiều bột lắm đâu. Mà cũng có thể là do củ này nó còn non. Kiểu đúng hương vị tuổi thơ luôn mọi người. Nó sẽ có một xíu lai lai với củ lùng, mà sơ nhiều lắm. Mọi người sẽ nhìn thấy nè, cái sơ này đó. Bây giờ ăn thì cũng cảm giác là cũng không có yêu hương gì nó lắm, cũng y chang cảm giác ghét giống như hồi lúc còn nhỏ. Đây là nguyên cái cánh tay tưới rất là dài mọi người thấy không? Cái này là nó dài bao nhiêu mét? Khoảng bao nhiêu mét vậy anh Tuấn?
Tùy vào diện tích đất thôi, đất càng rộng thì nó lắp càng dài thôi. Nghĩa là mình có thể nối ra được đúng không? Hôm qua thì mọi người sẽ thấy là mình thu hoạch bắp ngô bằng máy móc, mình trồng cũng bằng máy, thì mình tưới nó cũng bằng hệ thống tự động hết luôn. Cái cánh tay tưới này nó sẽ có cái trục quay ở đây, nó sẽ quay theo một cái bán kính, cho nên là nó sẽ tưới được một cái khoảng rất là rộng mà rất là đỡ tốn nhân công. Dưới đây là mấy cái cây thù lùn mà tối hôm qua luộc lên và xào tỏi đó mọi người. Nó mọc dại ở trong cái cánh đồng ngô nhiều lắm. Đây, hệ thống nó đang có những cái van tưới. Toàn bộ mấy cái cánh đồng ở đây đều là của trang trại TH True Milk hết. Phía túc bên đó là cỏ đúng không? Cũng bên đó là cánh đồng cỏ của cái trang trại organic. Ở trong cái đây nè mọi người, sẽ có rất là nhiều cụm trại của nuôi bò của TH True Milk. Nhưng mà sẽ có một cái cụm trại rất đặc biệt ở phía bên kia là nuôi mấy em bò organic, là bò theo kiểu hữu cơ á. Cái đồng cỏ organic á anh Tuấn, là mình sẽ không sử dụng phân thuốc hóa học luôn. Đúng. Mình sử dụng phân chuồng này nọ theo mấy cái kiểu truyền thống. Organic rồi là sạch đấy. Dạ. Thì lát nữa mình sẽ đi qua bên đó mình tham quan thử. Cái cánh đồng này cũng organic luôn. Ngô này cũng organic. Dạ. Là toàn bộ là mình xử lý đất bằng phân chuồng hết hả? Đúng rồi. Organic thì thường là phải ô sáu đợt này chạy lâu chứ nhờ. Dạ, nó tưới lâu á. Mình đứng nãy giờ canh để cái bánh xe nó quay mà vẫn chưa quay được. Đợt này chắc tưới đậm đấy. Nó chạy đấy. Nhanh. Em đang quay này vẫn chưa thấy. Ê, mọi người để ý kỹ nè, nó sẽ chạy một xíu thôi, nó cứ khoảng 5-10 phút nó sẽ nhích một lần. Và mọi người sẽ thấy trên cánh đồng ngô sẽ có một cái đường mà những cái bánh xe này nó chạy. Là những cái cây ngô mà nó xuôi nằm trên đường này thì nó bị chết queo. Nhưng mà nó chỉ chiếm một cái diện tích rất nhỏ thôi, nên cũng không ảnh hưởng gì tới năng suất. Thì hôm qua nay Khoa dẫn mọi người đi coi cái cánh đồng ngô này, cánh đồng bắp, cánh đồng cỏ, cánh đồng về hoa hướng dương. Tất cả những cái đó đều là mục đích làm thức ăn cho mấy bà bò ở đây ăn. Và phía bên kia hồi nãy anh Tuấn có giới thiệu là có một cánh đồng cỏ organic, cho nên bây giờ Khoa sẽ nhờ anh Tuấn chở qua bên trang trại organic để mà mình sẽ tham quan thử xem trang trại organic nuôi bò nó sẽ khác gì so với một cái trang trại nuôi bò bình thường. Trang trại bò organic hiện đang nằm ở phía bên kia mọi người. Công việc gì được phấn vào mới vào thôi, còn không ít khi mà vào trong trại lắm. Đây, trại bò hữu cơ. Trang trại bò hữu cơ. Đấy, bò cái chỗ. Mấy cái chỗ đó là mấy em bò trong đó đó mọi người. Rồi, quá đẹp quá. Bây giờ anh chuẩn bị về chiều đi làm hả? Giờ anh chuẩn bị về thôi, chưa dạ. làm thôi. Dạ rồi, hẹn gặp lại sau. Bắt tay cái. Dạ rồi. Anh em làm thôi. Dạ rồi. Vào hỏi, cứ hỏi cho xong xuôi đi, nếu cũng đúng với đô thì anh chờ tiếp, không dạ. anh đi sao? Dạ. Rồi bye bye. Bây giờ thì anh Tuấn anh đi về để chuẩn bị chiều anh đi làm. Khoa sẽ đi vô trong trại organic này. Dạ. Em. Dạ, tham quan cái chỗ mà con bò organic nó ăn cỏ. Đẹp. Chơi. Lát nữa chị dẫn em đi hả? Hả? Chị dẫn em đi hay ai dẫn? Chị mà anh chỉ được cái chân là em đi. Dạ dạ. Cảm ơn. Bây giờ thì trước khi vô thì mình phải mặc đồ đúng không? Mặc đồ đi ủng vào này. Dạ. Hả? Chị làm việc ở trong đây bao nhiêu lâu rồi? Chị làm được hơn 10 năm rồi, 10 năm hơn rồi. 10 năm luôn. 2010. 2010 là từ lúc mà trang trại này có là mình làm việc ở đây luôn. Anh là từ đâu? Đây đâu? Cho chân đúng không? Chân. Dạ em cảm ơn. Dạ, cảm ơn chị. Em là ở Việt Nam thôi. Dạ em ở Bến Tre. Ở Bến Tre ở trong Sài Gòn xếp lên chi? Xếp lên chi cũng người miền Nam luôn ha. Giờ mình đội cái nón này mọi người. Mình có thù oán với tất cả các loại nón. Để mình đội cho mọi người sẽ biết lý do tại sao nha. Đó, sau khi đội vô thì mặt mình sẽ trở thành cái mông rất là tròn.
Rồi bây giờ mình sẽ đi vô trong kia tham quan trại hữu cơ. Bình thường nếu mà ai mà muốn vô đây tham quan là phải được sếp cho phép mới vô được, đúng không chị? Phải được sự đồng ý. Vậy là tính ra mình là khách đặc biệt đó mọi người. Đúng rồi đó. Dạ. Đúng rồi đó, phải được sự đồng ý. Rồi giờ mình sẽ đi vô trong kia. Đây là cái nơi để những con bê con. Bê con là những cái con bò con vừa mới được sinh ra từ con bò mẹ organic. Ở đây có một điều đặc biệt là Khoa thấy là họ cho con, đây là vôi đúng không chị? Vôi Sát trùng. Họ cho con bò mẹ đạt chuẩn organic và mang thai xong rồi đẻ ra con bò con organic ở trên cái đất organic luôn, chứ không phải là nhập bò con từ nước ngoài về. Thường bò con ở đây có được cho uống sữa mẹ không hả chị? Uống sữa bò mẹ. Bê con ở đây được uống sữa mẹ từ con bò mẹ organic. Dạ. Tuổi một ngày 2 lần. 2 lần một ngày. Từ tuổi đá là 3,5 lít một con. Một con 3,5 lít một ngày hay một lần? Một lần. Một lần là được 3,5 lít một con bò. Là 3,5 lít. Dạ. Con tối thiểu là 2 lít. Trong bao nhiêu lâu là nó sẽ ngưng sữa hả chị? Từ khi sinh ra cho đến 90 ngày là ngưng sữa. Là nó sẽ được uống sữa mẹ 3 tháng. Rồi con bò mà nó dư sữa ra đó thì mình sẽ dùng sữa đó để mình làm sữa uống. Dạ. Làm sữa organic. Dạ. Trên tay tụi nó thì mình thấy là có dán một cái phiếu, cái ngày nó đẻ ra đúng không chị? Gồm có số tái này, thứ tự hình sinh ra, dạ, cân nặng và cái ngày hình được sinh ra. Dạ. Mỗi ngày thì bò mẹ sẽ được vắt sữa và cho mấy bò con ở đây uống. Và cái sữa dư á thì sẽ được đem sản xuất sữa cho mình uống. Vào mùa đông thì bé được sưởi ấm. Dạ. Cái đèn này là cái đèn để sưởi ấm đúng không? Dạ. Bây giờ thì chị sẽ bắt đầu thả bò ra cho mấy con bò nó được chạy nhảy và được ăn thức ăn tươi ở ngoài. Khẩu phần ăn của tụi nó thì khoảng 75% thức ăn sẽ là thức ăn mình được phối trộn theo công thức từ những cái loại cỏ hoặc là cây ngô. Người ta sẽ phối trộn những cái thức ăn đó theo cái tỷ lệ và có thể ủ lên men hay gì đó để mà cho con bò ăn. Còn 25% còn lại sẽ là thức ăn tươi ngoài cánh đồng organic. Cho nên cái khoảng thời gian mà mấy bò này được thả ra ngoài cánh đồng á cũng là khoảng thời gian để cho tụi nó được tắm nắng và chạy nhảy. Thay phiên cứ mỗi đàn như vậy sẽ được ra ăn và tắm nắng trong khoảng vài tiếng và sẽ lùa chỗ vô và thay những em khác ra. Xin chào các em. Từ từ thôi, các em ai cũng sẽ có phần. Phía bên kia là cánh đồng cỏ. Thiệt sự luôn, rồi thấy nhìn mấy con bò mà nó nhìn thấy cỏ như vậy, cảm giác được là tụi nó rất háo hức luôn á. Mỗi con bò sẽ được đánh số ở ngay bên hông, mọi người thấy không? Và cỏ ở đây hồi nãy anh Tuấn có nói với Khoa là đây là hoàn toàn là những cái giống cỏ nhập, nó sẽ có sức chống chịu tốt và nó phù hợp với cái khí hậu ở đây để cho mấy con bò nó có thể ăn. Năng suất nó phải cao nữa, chứ thiệt ra là Việt Nam mình cũng có rất là nhiều giống cỏ tốt, nhưng mà đôi khi có thể là năng suất nó không tốt bằng và nó cũng không có phát triển tốt. Cho nên là người ta sẽ nhập những cái giống cỏ phù hợp hơn cho mấy con bò này. Tại vì mấy con bò này cũng là mấy con bò nước ngoài không mọi người ơi. Có một con nó núp ở trong đây nè. Tại sao không ra kia ăn mà đứng ở đó vậy? Nhìn y chang như đang chuẩn bị làm chuyện gì bậy bạ vậy đó. Nó có một cái sừng nhỏ trên đầu nữa. Phía bên đây Khoa thấy có một cái bệ để tụi nó uống nước. Nước này là nguồn nước của sông Sào. Sông Sào là cái sông mà hôm qua mình đi mua cá để về nấu ăn ở nhà anh Tuấn á. Nước này sẽ thông qua một cái bộ lọc, xong rồi đổ nó đây cho mấy em bò uống. Để mà làm theo cái kiểu mà tiêu chuẩn an toàn thôi nó đã là khó rồi, nhưng mà để mà
đúng được cái chuẩn hữu cơ thì cái vùng đất đó phải đạt được tiêu chuẩn hữu cơ, phải an toàn đa dạng sinh học nữa, có nghĩa là trong cái vùng đất đó phải tôn trọng được cái đa dạng sinh học của tự nhiên, phải có những cái nơi để mà nuôi côn trùng, nuôi những cái con thiên địch tự nhiên, rồi có những cái vùng đệm để bảo vệ cái sinh thái tự nhiên của vùng đất đó thì mới được cái chuẩn hữu cơ. Rồi cái con vật sống trên đó phải ăn hoàn toàn thức ăn từ hữu cơ. Khi nó bị bệnh thì mình cũng phải dùng cái phương pháp hữu cơ để mà chữa bệnh cho nó. Cho nên là thấy ủa sao tụi nó đi qua bên kia hết rồi mọi người. Mấy con bò nó thấy mình là nó bỏ chạy à, không hiểu tại sao luôn. Mình mặc đồ màu trắng cũng giống tụi nó mà. Ê mọi người ơi, mình đang bị mấy con bò sữa tấn công. Tụi nó đang bu xung quanh mình đây nè. Xin chào các em nhìn gì vậy? Khi mà mình ngồi thấp xuống thì tụi nó rất là tò mò. Đừng làm anh sợ nha các em. Anh chỉ là một con người bé nhỏ. Ví dụ như đang cảnh báo mình đang xâm phạm lãnh thổ của nó vậy. Mọi người làm đấy. Mấy con kêu liên tục luôn á. Khu vực dự trữ thuốc. Thuốc để cho mấy con bò uống. Đấy là rượu tỏi. Đấy là rượu tỏi. Trong đây là hòn ngấm. Đây mình thấy có rượu gừng, rượu tỏi. Đấy là đang ngấm, chưa đến ngày sử dụng. Mình phải ngâm bao nhiêu lâu thì mới đạt tiêu chuẩn để cho mấy em bò xài? Tối đa là tối thiểu là 1 tháng rưỡi đến 2 tháng. 1 tháng rưỡi là ngâm rượu với tỏi cho nó ra cái tinh chất để cho bò uống. Hầu như ở đấy nha chị là phải đến 2 tháng nha chị mới sử dụng. Dạ, hồi nãy chị kêu là rượu tỏi là nó bị tiêu chảy hả? Viêm phổi, viêm vú. Là dùng rượu tỏi. Còn những con tiêu chảy thì dùng rượu gừng. Rượu gừng. Nó cũng tương tự người ta đúng không? Đúng rồi. Dạ. Còn đấy là khu vực nha chị sấy ngày cứu để đắp vô cái huyệt cho nó. Dạ. Cái này là ngải cứu hả? Sau bây giờ mình sẽ đắp. Mình đứng ở ngoài mọi người ơi. Và anh Sĩ và chị sẽ đi vô trong đó. Bằng các phương pháp cổ truyền chứ không có dùng hóa chất hay là thuốc hóa học để mà tiêm. Keo. Lấy cái keo, lấy cái hồ để mà dán cái viên ngải cứu sấy khô nó lên mọi người ơi. Dán lên trên mấy cái huyệt của mấy em bò này. Sau khi mà đắp mấy cái viên ngải nó lên thì sẽ dùng hột quẹt để mà hơ. Giống như trong spa mọi người ơi. Xin phỏng vấn quý khách cảm thấy có thoải mái khi đi spa không? Thoải mái thì gật đầu, chớp mắt một cái nha, còn không thoải mái thì chớp mắt 2 cái, 2, 3. Là thoải mái đúng không? Đây là sữa mới vắt luôn hả chị? Đây là sữa vừa mới vắt ra mọi người ơi, và được nấu sôi lên. Làm em nhớ hồi xưa quê em nuôi dê á, cũng hay dắt sữa dê xong rồi đem hấp cách thủy. Nhà em nuôi dê nhiêu á? Dạ hồi xưa nuôi khoảng 6-7 con thôi. 6-7 con mà đi cắt cỏ muốn xỉu luôn á. Hành chỉ ăn được thôi. Dạ. Dạ em cảm ơn. Mời em. Sữa không lương đấy. Đây là sữa nguyên chất. Vẫn còn hơi nóng là do vừa mới nấu xong. Điều đầu tiên là cái mùi rất là thơm. Sữa thơm nhưng mà nó không có phải là béo ngậy đâu, mà nó hơi có vị béo béo nhẹ nhẹ. Dù không có bỏ đường á nhưng mà vẫn cảm nhận được có cái vị ngọt ở trong sữa mọi người. Đây là sữa bò organic luôn. Uống sữa này làm mình nhớ tới hồi xưa lúc mà còn đi học cấp 2, cấp 3 đó. Thì mỗi sáng đi học thì mẹ hay hấp cách thủy sữa dê cho uống. Hồi xưa là nhà mình có nuôi dê. Thành ra là mấy con dê mà nó đẻ có một con thì nó bị dư sữa. Nên chiều nào mình cũng phải đi ra dắt sữa dê xong bỏ tủ lạnh, hấp cách thủy để sáng để dành đi học uống. Bây giờ thì chắc là mình sẽ chuẩn bị uống cho hết cái ly sữa này xong rồi đi tham quan tiếp cái trang trại nha. Vậy là xong một buổi tham quan.
Và bây giờ Khoai sẽ ra để mà trả cái áo này và quay trở lại nhà. Hy vọng là sẽ mang cho mọi người một cái góc nhìn tổng quan về nông nghiệp hữu cơ của Việt Nam. Đợt đi này thì Khoai không có nhiều thời gian, thành ra là Khoai cũng không có chia sẻ với mọi người được nhiều. Mong một dịp nào đó mình sẽ quay lại đây và mình quay được nhiều hơn về cuộc sống của bà con ở đây. Nếu mọi người thích clip này thì nhớ bấm like, bấm share, ủng hộ Khoai nha. Hẹn gặp lại mọi người ở tập sau. Bye bye. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.